Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Trong video này mình sẽ tổng hợp giới thiệu cho các bạn một số cái app edit video miễn phí và có cả trả phí nữa ở trên Windows 11. Như các bạn đã biết ấy, thì cái Windows 11 là hệ điều hành mới của Microsoft và nó ra đời thì cũng được gần 1 năm rồi, nhưng mà hiện tại thì người dùng thì cũng chưa nhiều lắm so với Windows 10. Tuy nhiên là chắc là tương lai thì các bạn sẽ phải cập nhật lên cái bản Windows 11 này thôi, bởi vì thứ nhất là nó cũng phù hợp với thời đại, thứ hai nữa là nó sẽ ngày càng cải thiện ấy, và cái hiệu năng các thứ thì nó sẽ tốt. Thế thì nếu như mà các bạn mà đang tìm kiếm một cái phần mềm hoặc là cái app để các bạn có thể edit được video ở trên cái hệ điều hành Windows 11, kể cả miễn phí hoặc trả phí, thì các bạn hãy xem video này. Ok, mình sẽ giới thiệu một số cái tên tuổi của các cái app edit video và sẽ hướng dẫn sơ qua cho các bạn làm nào để có thể edit được một cái video với cái phần mềm, với cái app ở trên máy tính. Ok, bắt đầu. Đầu tiên ấy là cái app đầu tiên mà mình khuyên các bạn nên thử dùng nếu như các bạn không muốn phải trả tiền để mua những cái phần mềm edit video mà kiểu mất tiền, như kiểu Filmora hoặc là Premiere hoặc là Final Cut Pro các kiểu ấy, thì đấy là cái app Shortcut nhé. Đây là một cái phần mềm mà hoàn toàn miễn phí, các bạn nhé, mã nguồn mở hoàn toàn miễn phí, và nó có thể chạy được trên các cái hệ điều hành của Windows này, macOS và Linux. Thì với cái phần mềm Shortcut ấy, thường thì nó sẽ chỉ phù hợp với những cái người mà mới bắt đầu edit video ấy, mới bắt đầu học edit video và muốn trải nghiệm được cái quy trình cắt ghép video nó như thế nào, thêm chữ rồi thêm hiệu ứng, chỉnh màu, chỉnh miếc ra sao, sau đó có thể là up lên YouTube. Bởi vì nó có một số cái nhược điểm, hạn chế của cái Shortcut. Thứ nhất là nó cũng hay bị kiểu crash, hay bị đóng bất ngờ, phần mềm nó hay đóng bất ngờ. Thực ra là đang edit dở tự nhiên nó kiểu out ra ấy, mình rất là khó chịu. Với thứ hai nữa là cái quy trình làm việc của nó, tức là nó hơi bị cổ một tí. Bạn đưa video vào, sau đó là bạn phải kiểu thêm các cái filter để bạn crop video này, hoặc là bạn muốn kiểu dạng chèn ảnh trên nick vào ấy, thì bạn cũng phải thêm cho nó một cái filter. Thế sau đó thì các bạn mới có thể chỉnh được. Chứ là nó không dễ sử dụng như các cái phần mềm hiện đại mới bây giờ. Mặc dù mã nguồn mở thì cộng đồng cũng tương đối đông đấy. Tuy nhiên nó cũng là một cái phần mềm phù hợp cho các bạn để các bạn có thể bắt đầu cái công việc làm video YouTube hoặc là dựng phim các thứ. Để tải phần mềm các thứ thì các bạn có thể đi đến cái trang shortcut.org nhé. Mình sẽ hướng dẫn các bạn sơ qua nhé. Ví dụ bạn mở cái Chrome của bạn lên, sau bạn đánh vào chữ shortcut nhé. Đây, đánh vào chữ này nhé, shortcut.org. Các bạn enter thì nó sẽ đi đến cái trang của Shortcut và nó sẽ giới thiệu với các bạn tất cả mấy cái thứ linh tinh. Nhưng mà ở đây nó là cái trang web mà kiểu miễn phí đó, người ta vẫn đặt cả quảng cáo ở trên cái trang web. Nên các bạn cẩn thận đừng kích vào mấy cái quảng cáo này, không thì nó lại kiểu chạy đến mấy cái linh tinh. Để tải ấy, hoặc là để đọc các thứ thì các bạn có thể đọc ở đây. Ở đây các bạn có thể xem này, nó support, tức là nó hỗ trợ rất là nhiều các cái định dạng video khác nhau. Rồi là xuất bản 4K, 4K các thứ, tất cả những cái thứ đấy thì bạn có thể đọc ở trên trang web, trang chủ của Shortcut. Bạn kích vào phần feature này, trong phần feature này nhé, đấy lại ra quảng cáo để đóng rồi, vì nó miễn phí mà. Đây, support 4K progress rồi các kiểu này, audio feature này, audio chỉnh to nhỏ tiếng các thứ này. Đấy, rồi video effect các thứ. Tất cả những cái thứ này nhưng mà nó bằng tiếng Anh. Thì các bạn nếu như các bạn muốn tải ấy, thì các bạn ấn vào nút này download nhé. Bạn ấn vào download. Sau bạn chọn cái này nhé, chọn cái Windows Installer này nhé. Bạn chọn cái Windows Installer này thì nó sẽ tải về máy tính của bạn. Sau đó bạn kích kiểu cài đặt các thứ ấy. Cài đặt và chọn cái ổ đĩa, nhớ chọn cái ổ nào mà nó còn dung lượng. Mình thì mình đã cài Shortcut rồi nhé. Ví dụ mình sẽ chỉ cho các bạn xem nhé. Đây, mình sẽ tìm ở trên máy của mình. Đây, cái icon của nó đây, tức là cái biểu tượng của nó ấy, của Shortcut ấy, các bạn kích vào đây. Để mình chỉ cho các bạn sơ sơ là mình dựng video rồi là cắt ghép video, thêm track như thế nào, thêm chuyển cảnh, chuyển ghép như thế nào ở trên Shortcut. Sẽ sơ bộ thôi, còn nếu như bạn nào mà muốn xem cái video hướng dẫn chi tiết về Shortcut ấy, mình có thể đặt ở ngay trên góc phải màn hình ấy. Vì trước đây mình làm rồi, bản mới này thì nó cũng y hệt cái bản này thôi. Còn cái bản kia thì mình hướng dẫn ở trên Windows 10. Với Windows 11 thì nó cũng như vậy thôi, tại vì hệ điều hành nó tương tự với nhau. Nhưng mà mình có một cái chắc là nó sẽ tương thích với Windows 11. Ok, đây là cái dự án mình recover lại.
tức là mình đã thử một cái dự án và nó bị crash. Thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy đây là cái giao diện nhé, giao diện sử dụng. Và cái giao diện này là giao diện FX là để gọi là chỉnh hiệu ứng các thứ. Ở trên góc này nó sẽ có thêm là editing này. Editing là nếu như mà các bạn chỉnh sửa cắt ghép video ấy, thì các bạn sẽ chọn vào cái tab editing. Bạn muốn chỉnh màu thì bạn có thể chuyển đến đây vào cái tab này. Thực ra thì bản chất nó vẫn là một cái giao diện như này thôi, nhưng mà nó tối ưu cho việc cho một cái công việc cụ thể. Ví dụ việc chỉnh màu thì nó hiện lên mấy cái này, palette này, scope này, waveform này của phần màu ấy, để mình có thể nhìn được dễ hơn. Chứ còn cái công cụ chỉnh thì các bạn vẫn phải thêm cho nó cái filter nhé. Đấy là một cái hạn chế của shortcut. Còn audio nó cũng ra cái này. Đây, audio bạn cũng có thể chỉnh được audio ở phần này. Nhưng mà nó cũng phải thêm filter để chỉnh audio. Kể cả là bạn muốn chỉnh âm thanh to hay nhỏ hay như nào thì bạn cũng phải chỉnh audio. Thế còn đầu tiên bạn sẽ ở phần editing. Ở phần editing chẳng hạn bạn sẽ tạo một cái dự án ở đây. Ví dụ mình có thể kích vào file để mình tạo một cái dự án mới cho các bạn xem. Kích vào file, mình sẽ phải lưu cái dự án này lại. Dự án 1 chẳng hạn. Kích vào save. Để mình tạo một cái dự án khác. Khi mà các bạn mở shortcut lên, nó sẽ hiện ra như này. Sau đó bạn thứ nhất bạn chọn cái địa điểm để bạn lưu cái dự án của bạn. Ví dụ ở đây project folder là mình sẽ lưu vào shortcut. Tên của dự án, bạn có thể đặt tên cho dự án là gì. Ví dụ dự án 2 chẳng hạn. Sau đó các bạn có thể chọn cái thông số của dự án. Ví dụ bạn kích vào đây. Ở đây nó sẽ có rất là nhiều các cái thông số sẵn để cho mình chọn. Ví dụ để làm YouTube các thứ bạn có thể chọn là HD 1080p 24 khung hình trên giây, tức là 24 fps đấy. Hoặc là nếu như bạn muốn edit video 4K các thứ, UHD 4K các thứ ở dưới này đều có, kể cả đến 60 khung hình trên giây nhé. Đấy là cái hay của shortcut. Còn bạn có thể chọn thêm này, tức là thêm cho nó một cái preset cho dự án. Tuy nhiên là đối với YouTuber hoặc là những người mà làm video mới ấy, thì các bạn sẽ chọn này HD 1080 p24 frame. Các bạn có thể ấn vào bắt đầu để bắt đầu có thể đưa video các thứ và đưa ảnh, đưa nhạc các thứ vào để tiến hành chỉnh sửa video. Thế nếu mà muốn đưa video vào thì các bạn sẽ kích vào cái phần này, phần playlist nhé. Trong phần playlist này thì các bạn có thể kéo thả cái video ở bên ngoài vào trong cái khung này, trong cái playlist này. Ví dụ mình sẽ ra cái màn hình chính của mình nhé, mình sẽ show cái màn hình. Tại vì mình đặt một cái video gọi là ví dụ ở ngoài màn hình. Ví dụ đây là cái video mà mình định chỉnh nhé. Đây là một cái video đoạn ngắn thôi. Mình có nói về một cái vấn đề gọi là về một cái phần mềm quay màn hình và bằng tiếng Anh các thứ. Thì bây giờ mình có thể kéo và mình thả vào shortcut. Đây là cái cách mà để mà bạn đưa vào nhé. Bây giờ mình sẽ bật cái shortcut lên. Bật cái shortcut lên, thu cái cửa sổ nó bé bé lại. Sau đó đây mình kéo đây. Kéo nó vào phần playlist này. Bạn kích vào chọn vào cái này, các bạn kéo bạn thả nó vào phần chỗ này, vào playlist. Đây là cách mà để bạn có thể đưa video hoặc là ảnh hoặc là nhạc các thứ đưa vào trong shortcut. Đấy. Tức là bằng cách là kéo thả thôi. Thì cái bước tiếp theo là bạn có thể play cái video, đúng không? Play. Cao tí. Ok. Cho cao camera tí, hơi lệch tí. Đó, bạn có thể play và xem cái video của bạn. Sau đó sau khi mà bạn play ok rồi, bạn muốn đưa hướng bạn chỉnh sửa, bạn như kiểu bạn cắt ghép các thứ, thì ở trên timeline bạn có thể kéo thả thẳng trực tiếp xuống timeline cũng được nhé. Ví dụ như này bạn kéo thả trực tiếp xuống timeline. Ở đây cái timeline của shortcut ấy, thì nó sẽ có hai cái timeline. Một cái là keyframe timeline và một cái là timeline bình thường. Ở đây là timeline này và keyframe này. Đó, thì các bạn chú ý nếu như các bạn kéo video hoặc ảnh xuống cái timeline mà nó không hiện ra ấy, thì cẩn thận là các bạn ấn vào cái keyframe này chứ không phải vào cái timeline chỗ này. Ở trên thanh công cụ bên trên này ấy, thì nó sẽ có cách là hiện timeline, hiện playlist. Tất cả những cái này nó đều là các cái tính năng của phần mềm ấy. Ví dụ bạn muốn kích vào đây nó sẽ có thể ẩn hoặc là hiện cái timeline lên, thì bạn nhấn vào đây này, vào cái phần view này. Đó. Thì ví dụ đây là cái timeline chẳng hạn, đây là cái track nhé. Timeline của shortcut thì nó sẽ có nhiều track. Tức là bạn muốn thêm bao nhiêu track thì thêm bao nhiêu cái dòng video thì thêm để ok. Bạn muốn thêm ấy thì các bạn có thể kích chuột phải vào đầu của timeline ấy. Kích tiếp vào track operation này, bạn thêm add audio track. Bạn muốn thêm audio track thì ở chỗ này, thêm video track ở chỗ này. Ví dụ ở đây mình có một cái video track trước nhé, mình play trước, mình chỉ các bạn nhé. Khi mà mình play thì mình sẽ có một cái cửa sổ preview ở giữa này. Nói chung là cái này nó là chung hết rồi. Nó là chung của các cái phần mềm edit video, các cái app để edit video trên máy tính nó đều như thế này thôi. Nó đều có một cái timeline và có một cái chỗ để preview. Tức là có cái chỗ để xem trước cái phần mà mình cắt ghép ở trên timeline. Ví dụ mình play. Cho cao camera tí, hơi lệch tí. Đó, ví dụ đoạn đầu này nhá, đến cả cái đoạn đầu này mà mình không muốn, tức là mình muốn cắt video ở trong shortcut. Cắt cái video, ví dụ cái đoạn đầu này mình đang chưa nói gì, để đến đoạn này từ bây giờ bắt đầu mình nói. Ví dụ Hi guys, welcome to another. Thì nếu như mà mình bắt đầu mình muốn cắt ở ngay chỗ này ấy, mình sẽ đưa cái kim thời gian về cái vị trí mình cần cắt.
Đó, mình có thể nhấn phím này là phím cắt nhé, split add playhead, hoặc là các bạn có thể nhấn phím tắt là phím S để các bạn cắt cái phần này đi. Sau đó thì các bạn có thể xóa cái phần đầu. Ví dụ mình chọn vào phần đầu, mình ấn phím delete để mình xóa nó đi. Và khi đó mình sẽ có một cái khoảng trống ở trên timeline, thì cái khoảng trống này mình có thể xóa bằng cách là kích chuột phải, chọn remove để nó xóa cái khoảng trống ấy đi. Và bây giờ mình đã được một cái đoạn như này. Hi guys, welcome to another tutorial. Đó là cách cắt. Còn nếu mà muốn trim video ấy, thì các bạn sẽ kích cái con chuột vào bên mép phải của cái clip, sau đó bạn nhấn vào, bạn giữ, bạn kéo nó về bên phải thì nó sẽ trim ngắn cái clip của bạn lại. Thế còn bây giờ ví dụ bạn muốn thêm một cái chuyển cảnh cho clip chẳng hạn, giả dụ ở chỗ này nhé, ở chỗ này mình cắt đúng không, ở đây mình cắt chẳng hạn, sau đó là mình cắt tiếp ở chỗ này và mình chuyển từ hai cảnh cho nhau, cắt tiếp ở chỗ này, sau đó mình sẽ xóa cái đoạn ở giữa đi, xóa delete đi, mình remove cái này đi. Giả dụ mình muốn thêm chuyển cảnh ở chỗ này trong shortcut thì rất là đơn giản, bạn chỉ cần chọn cái clip ở bên phải này, sau đó bạn sẽ kéo đè lên cái clip ở bên trái, các bạn thả chuột ra, nó sẽ tạo cho bạn cái chuyển cảnh distort. Đây là cái chuyển cảnh mặc định ở trong shortcut nhé. By the way, the first way is to use. Nhìn cái này thì nó hơi khó, nên ví dụ mình sẽ đưa một cái video khác vào cho các bạn dễ nhìn nhé. Ví dụ một cái video khác. Ok, ví dụ cái này chẳng hạn, ổ cứng WD. Ví dụ mình sẽ đưa một cái video của mình hôm trước mình làm review về cái ổ cứng vào trong shortcut, sau đó mình sẽ xóa cái này đi chẳng hạn. Tức là mình chuyển cảnh từ cái clip này sang clip này, ví dụ mình kéo đây, đúng không? Ok, ở đây có cái chuyển cảnh sẵn rồi, mình có thể xóa cái chuyển cảnh này đi. Bây giờ mình có một đoạn như này. By the way, ok. Đây mình kéo nhầm cái clip này. Đây, kéo clip này. Từ cái clip mà có cái người này sang cái clip này. Ví dụ mình muốn chuyển cảnh thì mình kéo đè cái clip 2 lên clip 1, đúng không? Tạo ra cái chuyển cảnh distort từ cái clip này sang. Rất là dễ. It may be overwhelming. By the Đó, rất là dễ dàng thôi. Đấy là cái cách mà tạo chuyển cảnh ở trong shortcut. Mặc dù nó có nhiều loại chuyển cảnh khác nhé. Các bạn nếu mà kích vào property này, kích chuột phải vào cái chỗ chuyển cảnh này, sau các bạn có thể chọn này, ngoài cái distort là cái mặc định nha, bạn còn rất là nhiều cái kiểu bando, bar, horizontal các kiểu ấy. Đấy thì các bạn thích thì các bạn có thể chọn ở đây iris box này, mình đổi nó sang nhé. Sau đó mình sẽ kích lại. Sometimes it may be overwhelming. Ok, về cơ bản đấy là transition ở trong shortcut. Thì nó cũng có rất là nhiều transition ấy, chứ nó không phải chỉ có mỗi một cái distort là mặc định. Còn bây giờ ví dụ nhé, ví dụ mình muốn thêm cái công cụ chỉnh màu, chỉnh miếc cho video chẳng hạn, thì mình sẽ chọn vào cái clip ở trên timeline, sau đó mình sẽ đi đến tiếp vào cái phần này nhé, gọi là phần filter các bạn nhé. Như mình đề cập từ đầu ấy, shortcut là luôn là kiểu thêm filter. Thì các bạn kích vào filter, sau các bạn kích vào nút S này. Ví dụ phần màu là mình sẽ chỉnh là color, đúng không? Đánh vào color, sau đó mình sẽ cho cái color grading này vào. Sau color grading nó sẽ cho bạn tức là mấy cái công cụ để bạn chỉnh là shadow này, midtone này, highlight này. Ví dụ mình muốn tăng cái shadow này, tăng hoặc giảm cái shadow, mình có thể kéo ở đây này. Đó. Midtone ở chỗ này, midtone, đọc hơi tiếng Anh hơi chán. Highlight, giảm highlight, tăng highlight các thứ. Tức là nó là cái công cụ chỉnh màu ở đây, thì các bạn cũng phải thêm filter cho nó. Ví dụ bạn muốn bỏ cái filter ấy đi, bạn nhấn vào dấu trừ này, bỏ cái filter ấy đi. Thế còn ví dụ mình muốn crop video, hoặc là mình muốn kiểu biến đổi cái transform ấy, gọi biến đổi cái video hoặc ảnh ấy, thì mình cũng phải thêm cho nó cái filter. Ví dụ thêm một cái filter ở đây gọi là size. Size thì nó sẽ làm kiểu giảm kích thước của video hoặc là ảnh. Chọn vào đây. Đó, chọn vào cái này, sau đó các bạn có thể chỉnh. Ví dụ ở đây size thì nó sẽ hiện ra cái này để cho mình có thể chỉnh được cái kích thước của cái video các kiểu. Kể cả là bây giờ nó có, tức là kể cả là những cái như kiểu là nếu như bạn muốn đặt keyframe cho nó, cái này thì cũng được. Keyframe ở đây nó có mấy cái keyframe này, keyframe cho cái phần size rồi position các kiểu ấy. Tuy nhiên là nó cũng hơi phức tạp khi mà nó không kiểu dễ dàng như các cái phần mềm edit video khác ấy. Nên ra là có một cái hạn chế ở shortcut. Các bạn có thể hoàn toàn là cắt ghép thêm chuyển cảnh, rồi thêm các cái hiệu ứng chỉnh màu, rồi thêm nhạc nền, nhạc nét các thứ đều ok. Nhưng mà nó là một phần mềm gọi là tương đối ok nếu như bạn mới là cái người bắt đầu thôi. Thế còn sau cùng ấy thì nếu như mà bạn muốn xuất bản cái video này ra thì bạn nhấn vào nút này export nhé. Export thì sau đó bạn lại chọn tức là lại chọn một cái gọi là preset, chọn một cái mẫu sẵn để cho các bạn up lên YouTube chẳng hạn. Ví dụ bạn chọn vào YouTube. Đó, sau các bạn kích tiếp vào phần advanced để bạn chỉnh tiếp kiểu khung hình bao nhiêu, rồi là
bitrate bao nhiêu rồi các thứ ấy, audio codec các kiểu thì bạn có thể chỉnh thêm ở đây. Sau bạn nhấn vào là export thì nó sẽ xuất bản cái video này ra và hoàn toàn không có bị chèn logo hay là watermark gì cả. Đấy là một cái hay của phần thằng shortcut này. Và nó có một cái hay nữa ở phần export này là sau khi bạn ấn vào xuất bản video, nó sẽ tạo ra các cái kiểu dòng ở đây để xuất bản. Tức là nó sẽ xuất bản được nhiều video, nhiều dự án cùng một lúc. Trong khi xuất bản thì các bạn vẫn có thể edit được video. Ok, đấy là cái công cụ thứ nhất, rồi cái app thứ nhất để edit video ở trên Windows 11 mà mình khuyến nghị các bạn nên sử dụng. Đó, khi với các bạn là kiểu mới bắt đầu học làm video. Nếu như các bạn muốn tải cái phần mềm này ấy, thì mình sẽ đặt link ở dưới phần mô tả nhé. Tất cả những cái này mình sẽ đặt hết link ở dưới phần mô tả. Và nếu mà các bạn muốn xem thêm những cái hướng dẫn khác ấy, hướng dẫn chi tiết về một loại phần mềm nào đấy thì các bạn có thể click vào cái đường link mình đặt ở trên đây hoặc là dưới phần mô tả luôn. Ok, bây giờ là cái shortcut, mình sẽ tắt cái này đi. Đến cái app tiếp theo, mình nghĩ là các bạn, nếu như mà các bạn có một cái, tức là có một cái kiến thức nào đấy rồi về cái việc edit video, làm phim mà các bạn trong quá trình làm ấy, bạn muốn cái nâng cấp bản thân lên và làm một cái gì đấy mà nó kiểu nó nhanh hơn này, rồi là nhiều mẫu sẵn hơn, rồi là nhiều hiệu ứng hơn và phần mềm thì nó chạy ổn định hơn ấy, thì các bạn nên cân nhắc cái việc là sử dụng Filmora nhé. Filmora 11 là cái phiên bản mới nhất và là cái mà phần mềm mà mình dạy rất là nhiều ở trên kênh của mình, là một cái app mà để các bạn có thể edit video trên máy tính Windows 11 cực kỳ tốt. Đối với mình ấy thì Filmora có khi nó là tốt nhất, nhưng mà thực ra cái đấy nó cũng hơi chủ quan ấy. Tại vì tốt nhất hay tốt nhì ấy thì nó tùy vào ý kiến cá nhân của mỗi người. Có bạn thì thích Premiere Pro, có bạn thì thích Final Cut Pro, hoặc có bạn thì thích cái miễn phí như kiểu DaVinci Resolve các thứ ấy. Nhưng mà với mình ấy thì cái phần mềm edit video, app edit video ấy, nó chỉ cần phục vụ cho cái công việc của mình ok là được. Với thứ hai nữa là mình thấy cái phần mềm nó hoạt động ổn định, tại vì cái hoạt động ổn định nó rất là quan trọng đối với một cái video editor. Nếu như bạn đang edit lại kiểu crash này, xong rồi đang edit thì lỗi này lỗi kia ấy, thì nó rất là khó chịu. Thế còn với Filmora thì ở bản 11 này thì mình không thấy nó có bị những cái lỗi đấy. Thế là mình hoạt động rất là ổn định. Cái máy tính của mình cũng không phải là cấu hình quá khỏe. Phần mềm nó rất là nhẹ để có thể edit được video. Tuy nhiên là có một cái hạn chế là nó phải mua bản quyền. Filmora 11 ấy thì bạn có thể sử dụng được hoàn toàn miễn phí nhé. Nhưng mà bạn xuất ra thì bạn sẽ bị chèn cái logo. Tức là logo ở ngang màn hình này rất là to, bạn sẽ không thể sử dụng được cái video đấy. Và nếu như mà muốn xóa logo đấy đi thì bạn sẽ phải mua bản quyền, và bản quyền trọn đời của Filmora ở thời điểm hiện tại của nó là 79.99 đô. Nếu như các bạn dùng mã giảm giá của mình ấy, 20% thì các bạn chỉ còn 63.99 đô thôi. Thì mình tức là mình có hỗ trợ mua hộ Filmora cho các bạn mà không có thẻ tín dụng các thứ ấy. Link mình cũng đặt ở dưới phần mô tả nhé. Để tải Filmora thì các bạn sẽ đi đến cái trang, bạn nhớ đi đến đúng cái trang gọi là filmora.wondershare.com nhé. Mình sẽ đặt ở ngay trên màn hình này để cho các bạn xem. Sau đó các bạn kích vào đây thì các bạn nhìn thấy cái giao diện như này. Tại vì thằng Wondershare này nó kiểu xuất phát từ Trung Quốc mà, nên là nó tạo ra nhiều website lắm, hoặc là những cái website mà nó kiểu fake ấy, clone ấy. Ví dụ filmora.wondershare.net này nọ ấy. Có thể cũng là của nó đấy, nhưng mà kiểu mình thì cứ vào cái trang chính thức này cho nó an toàn. Sau các bạn kích vào nút này, download này. Sau khi bạn tải về thì nó sẽ có một cái file cài nhé. File cài này thì thực ra cài đặt thì rất đơn giản, bạn kích đúp và bạn cài thôi, cực kỳ đơn giản. Sau khi cài bạn sẽ có cái biểu tượng Filmora như này. Đây, cái biểu tượng này chẳng hạn. Đây là biểu tượng nhé, Wondershare Filmora 11 nhé. Các bạn chú ý là trên internet rồi trên YouTube ấy, có rất là nhiều YouTuber khác và có rất là nhiều người khác hướng dẫn là crack Filmora, rồi hướng dẫn là tải Filmora miễn phí không có watermark. Thì các bạn nên cẩn thận với những cái file đó, bởi vì những cái người đó có thể là người ta chỉ chia sẻ cái gói đấy thôi, nhưng mà người ta cài mấy cái virus trojan các thứ vào máy của các bạn ấy thì nó rất là phiền. Và thứ hai nữa là cái Filmora này bây giờ người ta dùng cái gọi là chế độ quản lý tài khoản, tức là quản lý tài khoản bằng Gmail và đăng nhập và cập nhật rất là thường xuyên. Đâm ra là nếu như mà bạn mà tải những cái đấy có thể là dùng được một tuần, một tháng gì đấy rồi sau lại không dùng được tiếp. Đấy, thì nó rất là phiền. Chú ý là các bạn nên mua bản quyền chính thức. Còn đây mình sẽ giới thiệu sơ về Filmora và cách edit video nhé. Ví dụ bạn kích đúp vào để mở cái phần mềm ra.
Đây là cái trang bắt đầu nhá. Đây là cái trang bắt đầu của phần mềm. Thì như các bạn nhìn thấy, tại vì nó mất tiền mà, trả tiền, đâm ra là nó nhìn nó cũng giao diện nó cũng hiện đại hơn. Cái thứ hai nữa là nó cũng được cập nhật rất là thường xuyên. Ở đây bạn có thể nhìn thấy cái cửa sổ này, cửa sổ bắt đầu. Ở đây cái nút rất là to, nút này ở giữa là New Project, là bạn tạo một cái dự án mới. Và bạn cũng được chọn các cái độ phân giải cho video các thứ ở đây. Ví dụ 16:9 là cho YouTube, hoặc là bạn làm cho TikTok, Instagram gì đấy thì bạn có thể chọn ở đây. Bên này bạn có nút này là tạo một dự án mới, sau đó bạn ấn vào nút này New Project. Ngoài ra thì Filmora nó còn thêm những cái tính năng khác. Ví dụ như Instant Mode là bạn có thể tạo ra được cái video theo mẫu. Cái này thì ở trong shortcut thì hoàn toàn không có. Nếu như mà bạn muốn tạo video theo mẫu thì shortcut không có, chỉ có những cái phần mềm, đa số là những phần mềm trả tiền thì nó mới có thôi. Thì các bạn muốn thích cái mẫu nào, ví dụ có thể tạo intro hoặc là các cái video ngắn các thứ ấy, thì các bạn có thể đưa vào đây intro, slideshow các thứ, bạn kích vào đây, bạn ấn vào play, hoặc bạn dùng thì bạn ấn vào đây để dùng. Đấy là cái template. Mình cũng có hướng dẫn rất là nhiều về cái này. Ví dụ bạn có thể về phần Create Project. Ở bên này nhá, sơ bộ ở đây Filmora thì ngoài các cái chức năng gọi là edit video ra ấy, thì nó còn có tính năng là quay màn hình nữa. Tức là bạn có thể quay lại màn hình máy tính với thao tác chuột và quay cả webcam của bạn luôn. Ở phần này gọi là Screen Recorder. Để mà tạo một dự án mới, bạn nhấn vào đây, ví dụ New Project. Rồi mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái giao diện phần mềm nhé, sơ bộ thôi. Nhưng mình đã nói là hầu hết tất cả các cái video editor, tức là tất cả các cái app edit video ấy, nó đều có cái phần review ở đây, timeline ở dưới. Và bên trái này có thể là effect, hoặc là có những cái tab quan trọng của nó. Ví dụ ở trong Filmora bạn muốn đưa cái video hoặc clip vào thì bạn cũng có thể kéo thả vào chỗ này nhé. Hoặc là bạn có thể kích vào đây để bạn import, tức là gọi là import video vào. Mình có thể chọn cái video lúc nãy, video lúc nãy chẳng hạn, chọn thêm một cái ảnh nữa. Ví dụ thế, kích vào open nó sẽ đưa vào đây, đưa vào trong phần mềm. Thì với Filmora thì các bạn sẽ có cách là sắp xếp ở đây này. Nhiều cách nhé, sắp xếp theo dạng video, hoặc là sắp xếp tất cả, hoặc là view, các kiểu view ở đây này. Thumbnail hoặc list view các thứ thì tùy, cái này các bạn có thể sắp xếp được. Đây là cái media. Trong media này thì nó còn nhiều nữa, ví dụ video mẫu này, sample video này, xong rồi các cái video màn hình xanh các thứ để cho các bạn có thể sử dụng này, rồi là các cái mẫu về template cho YouTube, Instagram các kiểu ở chỗ này. Phần media nó còn có thêm cả cái kho nữa, tức là cái kho hiệu ứng tất cả video, ảnh các thứ miễn phí nữa. Các bạn có thể dùng, tích hợp sẵn ở đây, ví dụ Pexel hoặc là Pixabay. Bạn có thể lên đây tải clip, rất là nhiều clip. Và những cái clip này ấy, nó kiểu rất là phù hợp cho những bạn mà kiểu làm video YouTube các thứ mà bạn thiếu short ấy, tức là thiếu file, thiếu video ấy, thì bạn phải dùng thêm ấy, thì bạn có thể kích vào đây. Bên cạnh đó là audio, nó cũng có nhạc sẵn. Tuy nhiên là phần nhạc sẵn này thì các bạn cũng không nên sử dụng nhé. Sử dụng có thể nó sẽ bị bản quyền. Nếu như mà bạn up lên YouTube các thứ thì bạn nên đưa cái nhạc của bạn vào. Title là về mẫu chữ. Chữ ở đây như mình đã nói là với các phần mềm mà phải trả phí ấy, thì nó sẽ có rất là nhiều những cái template, nhưng rất là nhiều những cái mẫu đẹp các thứ để cho các bạn có thể sử dụng. Với chỉ 2 thao tác thôi là kéo và thả thôi. Ví dụ ở đây mình có vào basic này, mình muốn tạo một cái tiêu đề cho video chẳng hạn, thì mình chỉ cần việc là tức là mình tải nó nhé. Mình tải sẵn rồi, sau đấy là mình kéo và thả xuống timeline, tức là nó đã có một cái intro tiêu đề rất là đẹp như này rồi. Nhưng thay vì nếu mà trong shortcut chẳng hạn, trong các cái phần mềm edit miễn phí ấy, thì các bạn lại phải kéo chữ xuống này, sau đó bạn tạo này, sau tạo animation này, sau đó tạo thêm keyframe, nó sẽ mất rất là nhiều thời gian. Thay vì việc đó thì các bạn với những cái phần mềm này, bạn chỉ việc kéo và bạn thả xuống timeline, thế là xong rồi. Ở đây ví dụ mình muốn để tên mình chẳng hạn, e-learning, thì mình chỉ việc này thôi. Đó, kích vào đây. Xong rồi phần này chẳng hạn, chào các bạn chẳng hạn, hello chẳng hạn. Tức là nó rất là dễ và tối ưu cho cái việc này, kể cả đổi màu chữ rồi làm kiểu format các loại chữ khác nhau ấy. Nó chỉ trong vòng một vài cái click chuột thôi. Đấy, thì đấy là một cái mà lợi thế của các cái phần mềm mà phải trả tiền. Transition thì ở đây nó list ra cho mình tất cả các cái transition nhiều, kho sẵn này có rất là nhiều, và kho mình tải thêm cũng rất là nhiều. Những cái transition này mình chỉ việc kéo, mình thả nó xuống timeline thôi, kích vào đây kéo, mình thả xuống, thế là nó có một cái transition cho cái gọi là chữ chiếc các thứ này chẳng hạn. Hoặc là ví dụ bây giờ mình đưa 2 cái video xuống chẳng hạn, video này đúng không, mình kéo nó xuống timeline, đặt ở đây, xóa này đi. Bây giờ mình có một cái video thì như này, play. Play, ví dụ mình cắt ở chỗ này, sau đó mình sẽ nhấn vào đây. Sorry các bạn, mình chạm vào cái mic này. Cắt thì mình cũng dùng cái kéo này, cũng giống như shortcut thôi. Hoặc mình có thể dùng phím tắt. Phím tắt là kiểu dạng phím S ấy.
Đấy, thì sau khi cắt rồi thì mình có thể thêm cho nó chuyển cảnh và transition, mình kéo cái chuyển cảnh xuống. Cực kỳ dễ dàng luôn. Đấy, rất là đẹp và dễ dàng. Bên cạnh đó thì mình có cái kho hiệu ứng, rất là nhiều hiệu ứng nhé. Hiệu ứng có sẵn ở trong phần mềm này, như kiểu làm đẹp da, rồi là hiệu ứng zoom, rồi là light, bokeh blur, các kiểu. Nói chung là rất là nhiều hiệu ứng. Tức là so với các cái phần mềm trả phí khác thì Filmora cũng rất là nhiều hiệu ứng. Bạn có thể tận dụng bằng cách là sử dụng cái này. Tuy nhiên nó có một cái hạn chế, đấy là bản miễn phí thì nó sẽ có cái logo chèn ngang màn hình, và khi mà bạn muốn xuất bản cái đấy thì bạn phải trả tiền để mua bản quyền. Mua bản quyền thì bạn mới có những cái này, những cái dùng được tất cả những cái hiệu ứng, rồi là những cái overlay các thứ ở đây. Đấy, thì cuối cùng nếu như mà bạn thích thì bạn có thể xuất bản ra. Với Filmora thì nó sẽ có nhiều cái lựa chọn cho việc xuất bản video. Ví dụ bạn hãy chọn lưu vào máy, chọn các cái format này, chọn theo thiết bị này, sau rồi chọn là xuất bản và up trực tiếp lên YouTube này, rồi tạo cái đĩa DVD các thứ ở đây. Đấy, thì nó có rất là nhiều so với cái shortcut kia. Tuy nhiên ấy, thì nó cũng có hạn chế, đấy là thỉnh thoảng thì phần mềm nó cũng bị crash linh tinh, rồi là cập nhật thì cũng phải chưa chắc là có lúc thì tốt nhất. Tuy nhiên là đối với mình thì nếu như mà mình chỉ bỏ ra được khoảng tầm 1,5 triệu, là khoảng tầm 64 đô ấy, thì cái phần mềm Filmora này hoàn toàn mình rất là hài lòng cho việc làm video YouTube này, làm travel video này, làm kể cả những cái dự án nhỏ nhỏ làm cho khách hàng, mình cũng sử dụng Filmora để mình làm. Ok, đấy là cái phần mềm thứ hai. Thế còn nếu như mà bạn nào mà vẫn khăng khăng là muốn edit video mà miễn phí nữa, thì mình sẽ giới thiệu thêm cho các bạn một cái phần mềm nữa. Và chú ý với các bạn nhé, nếu Filmora bạn muốn tải thì các bạn có thể xem ở dưới phần mô tả. Và bạn muốn xem thêm bất kỳ một cái video nào về tính năng các thứ ấy, thì trên kênh của mình có rất là nhiều, kể cả có những cái video về Filmora từ A đến Z. Bạn xem xong một cái video là bạn hoàn toàn là thuộc phần mềm luôn, bạn có thể làm quen sử dụng phần mềm ok luôn. Ok, đấy là một cái app miễn phí và một cái app trả phí cho các bạn làm video YouTube, rồi các bạn muốn làm travel video, vlog các kiểu ấy, thì các bạn có thể sử dụng hoặc là shortcut hoặc là Filmora, đấy là cái tùy các bạn. Thế còn đối với những bạn mà muốn làm video theo cái nội dung mà nó kiểu như mang tính giáo dục nhiều hơn ấy, như kiểu làm video hướng dẫn sử dụng như mình này, hoặc là quay màn hình rồi sau đó là kiểu tạo ra các cái nội dung đào tạo ấy, thì có một cái app nữa mà mình nghĩ là nó rất là xịn ấy, xịn và rất là chuyên nghiệp ấy, nhưng mà người Việt Nam mình thì cũng biết hơi ít. Đấy là tên là Active Presenter. Đây là một cái phần mềm mà nói chung là một cái công cụ mà các bạn có thể quay màn hình, edit video và hoàn toàn miễn phí. Bạn có thể chèn chữ rồi chèn chuyển cảnh, rồi là sau đấy có các cái hiệu ứng rất là hay để tạo cái nội dung đào tạo, gọi là nội dung training ở trên YouTube, hoặc là các bạn có thể tạo ra cái khóa học thì cũng được. Đấy, thì nhưng mà Active Presenter ấy thì nó không tương tự như là cái thằng Shortcut và thằng Filmora. Nó không có nhiều các cái kiểu hiệu ứng như kiểu là video effect, mà nó chỉ phục vụ cho chủ yếu là làm các cái nội dung mà nói chung là dạy học, sẽ phù hợp với giáo viên, sinh viên hoặc là những cái người như mình chẳng hạn, thì Active Presenter tương đối phù hợp. Và nó cũng có một cái hay, đấy là thứ nhất là nó miễn phí, thứ hai nữa là nó quay màn hình rất là xịn, không giống như là các phần mềm quay màn hình khác là các bạn phải quay kèm với webcam, sau webcam dính vào các bạn không chỉnh được. Với Active Presenter thì các bạn có thể chỉnh được và các bạn có thể thêm được các cái hiệu ứng chuột rất là hay. Nếu như là các bạn muốn sử dụng Active Presenter cho Windows 11 ấy, thì các bạn có thể tải link ở dưới phần mô tả. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn sơ để các bạn tải và cách sử dụng phần mềm nhé. Và mình cũng làm rất là nhiều video về Active Presenter, chắc nó chỉ ít hơn Filmora ở trên cái kênh của mình thôi. Có cả phần hướng dẫn sử dụng cho người mới bắt đầu ấy, ngay từ đầu, nhưng mà cũng là trên Windows 10 thôi. Thì Win 10 với Win 11 thì nó hầu như nó cũng như nhau thôi, nó chỉ khác nhau ở cái hệ điều hành. Ok, thì để tải thì các bạn sẽ vào cái trang web này nhé, gọi là trang web Atomy nhé, atomysystem.com. Sau đó các bạn sẽ kích tiếp vào phần Product này nhé, Product, bạn kích tiếp vào phần Active Presenter để bạn có thể tải. Thì trong Active Presenter này ấy, bạn sẽ kích tiếp vào là phần Download này nhé. Ấn vào Download, nó sẽ hiện ra cho các bạn cái trang để tải. Ở đây nó có phần cho Windows và cho Mac OS, và Windows 11 ở đây nó có hỗ trợ này. Và các bạn ấn vào nút này, tải hoàn toàn miễn phí. Và nó sẽ có một cái file tải cũng ngắn thôi, cũng bé thôi, 5 mấy mê thôi. Sau đó các bạn cài lên máy tính. Ok, còn bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn giao diện sơ qua để bạn có thể sử dụng nó như nào.
Đây, bây giờ mình sẽ tìm cái trên máy của mình Active Presenter. Đây là cái logo và cái logo của Active Presenter nhé. Bạn kích vào nó. Phiên bản hiện tại của Active Presenter là phiên bản 8 nhé. Đây là cái giao diện. Và bạn nhìn thấy đầu tiên nó vào một cái nó cũng không kiểu giống như là các cái video editor kia là nó có cửa sổ review các thứ, mà ở đây nó là giống như là kiểu dạng PowerPoint ấy, dạng kiểu Microsoft PowerPoint ấy. Ở bên trái này các bạn sẽ nhìn thấy tất cả những cái tab quan trọng của nó này. Bạn có thể tạo ra một cái dự án trống này, quay video màn hình này, quay software simulation. Software simulation là cái dạng mà kiểu bạn làm hướng dẫn phần mềm ấy, hướng dẫn phần mềm, sau đó có những cái nút để các bạn có thể click vào ấy, đó là làm hướng dẫn về phần mềm. Ok, bản cập nhật mình sẽ chưa cập nhật lên vội. Phiên bản mình đang dùng là phiên bản miễn phí nhé. Và bạn Active Presenter thì có bản trả phí. Bản trả phí là 299 đô ấy, và 399 đô, rất là đắt. Tuy nhiên là cái bản đấy thì nó phục vụ cho cái kiểu nội dung đào tạo làm e-learning các thứ. Thì nếu như các bạn chưa cần thiết, các bạn chỉ cần quay màn hình và edit video thôi, cái up edit video thôi, thì các bạn chỉ dùng cái bản miễn phí thôi cũng được. Ok. Ở dưới này thì có mấy cái về thao tác về, tức là import mấy cái file PowerPoint vào trong phần mềm để các bạn có thể chỉnh sửa được. Và các bạn có thể tạo ra những cái slide. Đây, tất cả nếu bạn tạo ra dự án, bạn có thể chọn những cái template ở chỗ này. Và ở bên này có mấy cái mẫu này, tức là mẫu các cái video giáo dục rồi là game ghép các thứ bạn có thể tạo được bằng Active Presenter ấy, thì ở bên này. Bên này là phần help thì không quan trọng. Ví dụ mình sẽ tạo một cái dự án trống để mình có thể edit được video, đúng không? Mình sẽ kích blank project, mình tạo ra một cái blank project. Thì ở bên trong này ấy, thì nó sẽ lại gần như là các cái phần mềm edit video khác, tức là nó cũng có cái cửa sổ ở giữa, tức là có cái khung ở giữa để các bạn có thể preview, bạn xem trước những cái thứ mà các bạn đặt ở trên timeline. Ví dụ ở đây là cái timeline của nó nhé. Ví dụ mình có thể xóa cái này đi, nó hai cái chữ này. Đầu tiên bạn có cái nền và bạn có thể thay đổi cái nền này và kích thước dự án ở trong cái tab gọi là design, tức là trong phần thiết kế. Trong phần thiết kế này, ví dụ bạn muốn đổi cái nền sang cái nền khác, với nền đen này nữa này, bạn chọn này background style, sau bạn chọn là nền đen chẳng hạn. Đó. Sau là kích thước chẳng hạn, nếu mà bạn muốn làm kích thước là Full HD nhé, Active Presenter thì bạn có thể làm video Full HD và xuất ra MP4, MKV, AVI, tức là để up lên YouTube đều ok. Bạn kích vào phần slide size, bạn chọn vào cái này, đây là HD nhé, HD là 1280 x 720 thì bạn chọn là Full HD nếu như bạn muốn làm video Full HD up lên YouTube chẳng hạn. Sau đó kích vào ok. Vì bây giờ cái khung này của bạn đã là Full HD. Bây giờ tiếp theo là bạn phải đưa cái video vào. Đưa video thì nó có nhiều cách nhé. Một là các bạn có thể kéo thả nó vào đây cũng được. Thứ hai nữa là bạn sẽ mở cái phần mà nguồn ra, tức là phần cửa sổ resource ở bên này. Để mở ra thì bạn nhấn vào cái nút view này nhé. Sau bạn chọn tiếp ở phần này resource. Resource nó giống như cái thư viện ấy. Thư viện để bạn đưa video, đưa ảnh, đưa nhạc các thứ vào. Sau đó các bạn sẽ nhấn vào nút này, dấu cộng này để import, tức là để đưa video vào. Bạn kích vào rồi import này. Bây giờ mình sẽ chọn cái video lúc nãy mà mình làm ví dụ nhé. Ví dụ video này chẳng hạn. Bạn kích vào open, nó sẽ đưa vào đây. Sau đó bạn kéo nó, thả nó vào đây. Thả nó vào cái cửa sổ ở giữa này, tức là để thả nó vào cái khung preview này. Thì là bạn đã đưa cái video của bạn vào để bạn bắt đầu edit. Bạn kéo đây cho nó khớp vào cái chỗ preview này. Ok. Đó, mình kéo sơ thế thôi, còn bạn có thể chỉnh các thông số ở đây phần property cũng được. Bây giờ ở trên timeline, ví dụ bạn có thể nghe cái video của bạn ở trên timeline, và trên timeline nó cũng có một cái kim thời gian như này, playhead như này, bạn play nhé. Hơi lệch tí, quay tí. Không, quay về bên này. Đó. Rồi, thì nếu mà bạn muốn, ví dụ bạn muốn cắt cái video ra làm 2 chẳng hạn để xóa đi ấy, thì bạn có thể đưa cái kim thời gian về cái vị trí bạn cần cắt. Ví dụ mình đưa kim thời gian về chỗ này, mình cắt, sau đó mình nhấn vào cái phím này gọi là phím cắt nhé. Đây là split audio hoặc video object, các bạn ấn vào đây split thì nó sẽ cắt cái này ra làm 2. Sau đó thì bạn có thể xóa đi cái phần mà bạn không muốn dùng ở trong video. Ví dụ bạn xóa đi phần này. Đó, xóa đi. Bạn kéo cái này, kéo cái video này cho nó về đầu. Thì bây giờ nó sẽ chỉ còn như này thôi. Đó, từ đây đến đây. Đấy là cái thao tác cắt, hoặc là các bạn trim thì cũng như thế, trim bạn cũng kéo về cuối này, bạn trim ngắn cái video lại. Rất là đơn giản. Ngoài ra thì Active Presenter nó hiện đại hơn, tức là nó hay hơn mấy cái phần mềm kia là cho bạn chọn một khoảng, tức là chọn một khoảng để bạn cắt. Ví dụ bạn muốn chọn một cái khoảng này từ đây đến đây chẳng hạn, thì bạn kích vào cái nút này, gọi là cái nút màu vàng, màu cam này, nó có cái handle nhưng mà tiếng Việt mình chẳng biết là gì. Bạn kích vào đây, bạn kéo này, bạn chọn.
Đó, thì bạn chọn nó một cái khoảng này, tức là đang chọn cái khoảng từ cái khoảng xanh này đến khoảng cam này và bạn muốn cắt đi. Khi bạn dùng cái phím cắt này nhé, là gọi là delete range. Delete range thì nó sẽ tức là khớp hai cái đoạn bên trái và bên phải với nhau, tức là nó sẽ xóa cái đoạn đấy đi và nó khớp lại với nhau. Nếu mà là thao tác edit video thì gọi là ripple delete các bạn nhé. Đó, các bạn kích vào đây, ấn delete, nó delete cái chỗ này đi, nó xóa cái chỗ này đi và nó khớp vào đây. Và trên timeline nó sẽ có một cái vạch màu đỏ, chứ ở đấy trước đấy là có một cái vết cắt. Đấy, thì đấy là cái cách mà để cắt video. Thế còn nếu như bạn muốn ghép cái này với một cái video khác thì bạn có thể kéo thời gian của cái timeline này ra. Sau bạn có thể import tiếp. Ví dụ bạn import tiếp ảnh nhé, các thứ vào đây. Ví dụ mình sẽ đưa thêm ảnh vào nhé. Ngoài cái video này mình có thể đưa thêm ảnh vào. Quay trở desktop này. Đây, cái ổ của mình này. Ví dụ mình đưa vào cái ổ này. Canon, Mộc Châu chẳng hạn. Video, ví dụ mình đưa vào cái video khác của mình chẳng hạn, video vợ mình với con mình chẳng hạn, mình đưa vào trong cái này, đó mình cũng kéo vào đây, mình thả vào cái cửa sổ review này nhé, kéo vào đây cho nó khớp vào giữa cái khung này. Đó, thì bạn có thêm một cái video nữa ở trên timeline thì bây giờ bạn kéo, bạn ghép vào đây thôi. Đấy, thế như vậy là bạn đã ghép được một cái video với một cái video khác rất là dễ luôn. Đấy, chuyển sang đó. Tức là từ video này sang video này. Thế còn nếu như mà bạn muốn thêm chữ hoặc thêm chuyển cảnh các thứ ở Active Presenter ấy, thì cũng tương đối đơn giản. Ví dụ ở đây bạn đặt tức là cái playhead ở cái chỗ này, bạn muốn thêm chữ thì bạn insert. Và insert bạn chọn là text caption. Sau bạn quét một vùng ở trên cái chỗ preview này, bạn đánh vào đấy, đánh chữ vào đây. Đánh chữ là xin chào các bạn chẳng hạn. Xin chào các bạn. Mình chưa bật tiếng Việt nhưng mà mình không gõ dấu, nhưng mà thôi cũng được. Mình chọn Ctrl A để mình chọn hết, sau mình có thể đổi phông, đổi phiếc ở chỗ này, tăng kích thước chữ lên, ví dụ 48 này. Đấy, cho to nữa đi, 66 này. Đổi màu chữ đỏ chẳng hạn. Thì ở trên timeline nó có thêm một cái hộp chữ này là nó sẽ xuất hiện ở chỗ này, ví dụ từ chỗ này sang chỗ này nó sẽ xuất hiện này. Đấy, đây hộp chữ. Nhưng mình có thể đặt animation những cái chữ, tức là đặt thêm hiệu ứng cho chữ bằng cách là mình đi đến cái phần gọi là animation, mình chọn cái action, tức là cái hiệu ứng chữ vào, fly in chẳng hạn, chữ ra thì fly out chẳng hạn, thì nó sẽ có thêm cái phần điều chỉnh hiệu ứng của chữ ở trên cái timeline này, trên cái hộp này có cái màu xanh màu đỏ này, đây là điều chỉnh hiệu ứng của chữ. Bạn có thể play rất là dễ. Cho anh đứng giữa frame medium shot nhé. Hi guys, welcome to another tutorial on my channel. So today nó hơi bị giật một tí tại vì mình đang quay màn hình thì nó hơi bị giật. Đấy là thêm chữ bình thường thôi, còn nếu Active Presenter ấy nó phục vụ cho chủ yếu là cho cái mục đích giáo dục ấy, đâm ra là bạn có thể thêm mấy cái kiểu giống dây dạng click vào đây, click vào kia ấy, gọi là annotation, thì bạn cũng thêm vào ở phần là insert nhé. Insert cho các bạn có thể chọn shape này, trong cái phần shape này ví dụ bạn muốn thêm một cái hộp như này này, bạn thêm một cái hộp như này để chỉnh này, click vào chỗ này, click vào chỗ kia, click here. Click here rồi là đó, nó kiểu như thế. Tức là nếu mà bạn hướng dẫn một cái gì đấy mà bạn muốn đưa một cái shape vào để bạn kiểu dạng là click vào đây, click vào kia ấy, cho nó dễ. Đây là edit video thôi nhé. Nếu mà còn bạn muốn quay màn hình thì cũng có nữa nhé. Ví dụ quay màn hình thì ở trong cái phần này thôi. Ví dụ mình đây là phần này, video này nhé. Video này bạn kích là webcam recording, là bạn thu cái webcam của bạn để bạn làm một cái đoạn intro giới thiệu chẳng hạn. Hoặc bạn quay ra phần home này nhé. Trong một home này nó sẽ có phần record screen nhé. Và cái phần mềm quay màn hình này thì hoàn toàn miễn phí luôn. Các bạn không cần phải tức là không cần phải trả tiền để bạn có cái phần mềm quay màn hình này. Và phần mềm quay màn hình này rất là xịn. Mình có hướng dẫn quay màn hình bằng Active Presenter trên kênh của mình ấy, hướng dẫn cực kỳ chi tiết luôn. Hướng dẫn quay màn hình, sau đó là bạn edit video, bạn xuất video ra như thế nào. Thì các bạn nên xem cái đấy. Còn trong cái video này thì mình sẽ làm một cái ngắn thôi, tức là chỉ giới thiệu sơ sơ thôi, cắt video, ghép video như thế nào. Thế còn animation nhé, nếu như mà bạn muốn thêm các cái chuyển cảnh, chuyển kiếp từ cái chỗ này thì bạn có thể thêm nó ở cái chỗ phần animation này. Enter là vào này, exit là ra này. Thế còn nếu như mà bạn muốn là chuyển cảnh theo cái dạng giống như là các cái chuyển cảnh giữa video ấy, thì các bạn có thể tạo ra nhiều slide. Ví dụ ở đây là một slide, bạn có thể tạo thêm một cái slide nữa, ví dụ chẳng hạn thêm một cái slide nữa. Sau bạn chọn vào cái phần slide,
Sau cái phần kích vào tiếp phần transition effect, bạn sẽ chọn cho cái slide đấy boost này, nói chung là rất là nhiều cái transition, giống như là PowerPoint như nào thì Active Presenter này nó cũng kiểu có tất cả các cái hiệu ứng transition kiểu như thế. Đến cuối cùng thì ví dụ bạn edit các thứ xong rồi, bạn muốn xuất ra thì bạn sẽ kích vào đây nút export này, sau bạn chọn là video thì nó sẽ cho phép bạn là xuất ra video nhé. Chọn ở định dạng này, MP4 AVI này, WMV, WebM, MKV, tất cả những cái định dạng này á, bạn xuất ra nó hoàn toàn miễn phí, không có bị watermark gì cả. Ví dụ bạn kích vào OK thì phần mềm bắt đầu nó xuất ra. Chứ còn nếu mà có bạn dùng một số cái tính năng kiểu nâng cao như kiểu xóa phông xanh rồi là zoom and pan các thứ ở trong phần mềm ấy, thì nó sẽ thông báo cho bạn là nếu như bạn dùng cái tính năng đặc biệt đấy thì bạn sẽ bị có một cái watermark, tức là có một cái logo người ta chèn ở cái góc màn hình ấy. Nhưng mà góc màn hình thôi, nó cũng nhỏ nhỏ thôi, bạn vẫn có thể sử dụng được. Ok, đấy là cái phần tổng hợp của mình cho 3 cái app máy tính mà sử dụng cho Windows 11 mà theo mình thì nó rất là hay ấy, mà các bạn nên sử dụng. Kể cả bạn có làm YouTube hoặc là bạn có làm nội dung đào tạo hay gì thì cũng được, bạn đều có thể sử dụng được. Hai cái app thì hoàn toàn miễn phí, và một cái app Filmora thì miễn phí nhưng mà có logo, nhưng mà các bạn có thể bỏ một ít tiền ra để các bạn mua thì cũng ok. Thế thì còn một số bạn ấy thì có thắc mắc là sao anh không giới thiệu những cái phần mềm như kiểu là DaVinci Premiere Pro, Final Cut Pro hoặc là Power Director về Sony Vegas các thứ. Thực ra thì tất cả những cái phần mềm đấy mình cũng thử dùng và mình cũng có thời gian dài sử dụng nó, nhưng mà theo mình ấy thì nó phục vụ cho một cái gì đấy mà không phải là những cái người mới sử dụng phần mềm và mới tìm hiểu về phần mềm mà có thể làm quen được. Bạn phải đi học những cái khóa nâng cao chuyên sâu, rồi là bạn phải trải nghiệm nhiều rồi thì bắt đầu bạn mới chuyển qua sử dụng những cái phần mềm đấy. Bởi vì nó có thể là nó chuyên nghiệp nhưng mà cái thao tác với thời gian bạn phải bỏ ra nó rất là kiểu rất là nhiều ấy, rất là nhiều và tốn thời gian cho bạn làm một cái video đơn giản thôi mà bạn cứ phải nó gọi là học đủ thứ hay làm một cái video đến mấy tuần mới xong một cái video. Còn đối với những cái phần mềm mà mình giới thiệu ấy, thì có thể bạn sẽ làm được một cái video và ngay từ khi bắt đầu luôn ấy, trong vòng khoảng mấy tiếng là bạn có thể làm được một cái video rồi, không cần phải học hỏi quá nhiều và không cần phải bỏ quá nhiều thời gian và công sức vào việc là làm thế nào để làm video, edit video. Ok, mình hy vọng là video này nó hữu ích với các bạn. Còn nếu như các bạn có bất kỳ câu hỏi nào về tất cả các cái phần mềm mình nêu trên thì các bạn có thể comment bên dưới. Và nếu như bạn thấy video này hay, hữu ích thì các bạn hãy nhấn nút like và đăng ký kênh của mình. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Goodbye.